Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 91, sau khi Diệp Phàm cùng hai tên đồng đội báo đang di chuyển thì bất ngờ bị nữ tướng quân tấn công. Cũng bởi vậy, con thuyền vỡ nát, cả ba cứ thế từ trên không trung rơi xuống. Chớp mắt sau, chỉ thấy thân thể cả ba người như một tia sáng đã rơi mạnh xuống một vùng sa mạc rộng lớn. Lồm cồm bò dậy, ba người thấy trước mắt mình là những cột lốc xoáy cao chọc trời thì không khỏi có chút ngạc nhiên. Rất nhanh, hai người Diệp Phàm cùng Đồ Phi liền đi tới chỗ Hắc Hoàng xem nó tìm ra bí mật gì. Tuy nhiên sau một hồi dò xét, ba người vẫn không phát hiện ra. Cuối cùng, thân hình Diệp Phàm khẽ động, anh ấy bay nhanh rời đi khỏi nơi này. Thế nhưng, có một điều kỳ lạ, những cột xoáy kia lại là một cái pháp trận ngăn không cho ai rời khỏi đây. Chính vì thế, vừa bay được một đoạn, thân hình Diệp Phàm đã bị chấn bay ngược lại. Tới đây, Diệp Phàm cùng hai đồng đội của mình liền tính toán với nhau một chút, sau đó mới hành động. Rất nhanh, lấy ra chiếc đỉnh, Diệp Phàm liền nhảy vào bên trong nó rồi phóng người đi, theo sau là Đồ Phi. Cứ thế, nhờ có chiếc đỉnh mở đường, cả hai rất nhanh đã bay qua được cái pháp trận với những cột lốc xoáy khổng lồ kia. Sau đó, thân hình của hai người cứ thế phóng về phía xa trên cái vùng sa mạc rộng lớn. Tuy nhiên, cả hai bay mãi chẳng thấy đường ra. Đến khi trời dần tối, Diệp Phàm nhận thấy điều kỳ lạ thì liền dừng lại. Ngay sau đó, bàn tay khẽ động, anh ấy liền huyễn hóa ra 5 đạo phân thân bay về 5 phía khác nhau để dò xét. Đến khi 5 phân thân quay về, Diệp Phàm cùng mọi người mới hiểu mình vẫn ở bên trong trận pháp. Đồng thời vào lúc đó, sa mạc lại đột nhiên nổi lên từng cột lốc xoáy làm cả ba giật mình. Hắc Hoàng nó nhảy cẫng lên vì lo sợ. Tuy nhiên, những cột lốc xoáy này chỉ xuất hiện trong tích tắc rồi lại biến mất. Thấy thế, ba người Diệp Phàm vô cùng kinh ngạc. Dường như cả ba lại tiếp tục phát hiện ra điều gì đó. Bởi vậy, trao đổi một chút, Diệp Phàm liền lôi ra một cuốn sách nói về chòm sao Bắc Đầu để nghiên cứu. Và quả nhiên đúng như bọn họ suy nghĩ, nơi này vẫn còn đường xa. Rất nhanh, bọn họ đã chọn đi theo hướng mà chòm sao kia chỉ tới. Cứ thế, ba người mau chóng tiến về phía trước. Không lâu sau, đã có một ngôi miếu cổ xưa hiện ra trước mắt mọi người. Nhìn ngôi miếu nhỏ bé này, ba người Diệp Phàm cảm thấy kỳ lạ. Tuy nhiên, với bản tính tò mò, Hắc Hoàng nó rất nhanh đã phá giải được phong ấn. Sau đó, ba người Diệp Phàm chậm rãi tiến vào bên trong. Vừa vào, Diệp Phàm đã liền bị một cây cột đá hấp dẫn. Chậm rãi tiến tới, anh ấy đọc qua nó một lượt thì vô tình ngộ ra điều gì đó. Đồng thời trên cây cột, từng ký tự lại đột nhiên sáng lên. Sau đó, khi những ký tự này bay ra, lấy cây cột kia làm trung tâm, nó liền hóa thành một cái trận pháp vây quanh cơ thể Diệp Phàm ở bên trong. Đến đây, Diệp Phàm cảm thấy kinh ngạc. Càng ngày, bên trong ngôi miếu kia lại càng có biến hóa ngày càng lớn. Cuối cùng, khi những ký tự kia tản ra, cũng chẳng biết vì sao, ngôi miếu kia lại biến mất rồi để lộ ra trước mắt Diệp Phàm là sa mạc rộng lớn lúc trước. Càng khiến anh ấy kinh ngạc hơn là trước mắt mình lúc này lại là một cây cột đã bị vỡ nát. Trên cây cột cắm một thanh kiếm cổ đang tỏa sáng. Và không chút chần chừ, Diệp Phàm cũng liền nắm tay vào cây kiếm kia rồi bắt đầu rút nó ra khỏi cây cột trước mắt. Càng ngày theo cây kiếm dần được rút ra, ánh sáng trên cây kiếm lại càng nhạt dần, lộ ra vẻ cổ xưa được bao phủ bởi cát bụi. Cuối cùng, khi đã rút được thanh kiếm kia ra, Diệp Phàm liền cầm lấy nó rồi ngắm nghía một chút. Sau đó bàn tay khẽ động, Diệp Phàm liền vung kiếm. Nhất thời, khi cây kiếm vung lên, nó liền hóa thành một cây roi điện được nối với nhau bởi xiềng xích trông vô cùng dũng mãnh. Theo bàn tay Diệp Phàm vung lên, cây roi kia liên tục xoay chuyển đầy mạnh mẽ, khiến kinh khí xung quanh không ngừng khuếch tán. Tới đây, ánh mắt Diệp Phàm đã hiện rõ lên một sự kinh ngạc. Ngay lập tức, anh ấy cũng bắt đầu thử sức mạnh của vũ khí này. Xong xuôi, khi Diệp Phàm dừng lại, cây roi kia cứ thế xếp lại thành một cây kiếm mang dáng vẻ cổ xưa, lẳng lặng trước mắt anh ấy. Thế nhưng cho đến lúc này, vẫn không biết thứ vũ khí mà Diệp Phàm vừa lấy được là gì. Rất nhanh, anh ấy đã từ trong không gian kia thoát ra. Ngay lập tức, Diệp Phàm liền nói cho Hắc Hoàng nghe những gì mình gặp. Nghe thấy vậy, Hắc Hoàng liền nhớ lại một chút, dường như nó biết lai lịch của thanh kiếm này. Tuy nhiên, thanh kiếm này là gì nhỉ? Vậy thì hãy theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để đón xem tập tiếp theo các bạn nhé. Tập 92 Già Thiên đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!